Giờ mình chơi game chạy là game chạy mình mới tải, đó là suft. Rồi mình có chơi nhưng mà cảm nha. Để mình chút chơi thêm bản. Khi rồi mình có chơi kiểu mình chơi này. Rồi ăn vàng nhiều ghê. Bạn như vậy mình điểm tiền em mùa nhận con mới nha. Rồi mấy cái tàu này nguy hiểm quá, mình có cái hút nào không cần đó chứ, mình tránh rất là tài. Rồi điều khiển của em mình cũng có chơi trò này, em mình là spin, còn em ga của mình là cũng có chơi trò này nhưng mà chơi ít hơn là em trai của mình, em trai mình chơi nhiều hơn. Rồi nguy hiểm quá, nắng ăn tiền. Không, chết rồi. Rồi cho mấy con các bạn lo cho mình nhé. Bye các bạn, sau mình sẽ làm video mới cho các bạn nè.